Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Nỗi niềm bến sông của tác giả Phạm Hiếu. Quý vị thân mến, câu chuyện ngày hôm nay kể về nhân vật Hạ. Hạ là hiện thân của một người phụ nữ đẹp người, đẹp nết, nhưng lại không may mắn trong tình yêu và cuộc sống. Cuộc đời gặp đầy những nuối tiếc và khổ đau. Dù đã cố gắng tìm kiếm hạnh phúc vượt qua số phận, nhưng Hạ vẫn không thể thoát khỏi nỗi cô đơn và sự thiếu vắng của tình yêu thực sự khi trở thành người góa bụa ở tuổi đời còn rất trẻ. Qua nhân vật Hạ, câu chuyện như là một lời nhắc nhở về sự mong manh của kiếp người, những tổn thương đau khổ mà con người phải trải qua trên con đường khát khao đi tìm hạnh phúc. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức Nỗi niềm bến sông. Một buổi trưa ngày Chủ nhật, ông trời quạt từng cơn gió bấc thổi về đầu ngõ, rồi hắt luồng khí mát lên hiên, chỗ người phụ nữ tuổi 50 đang ngồi chăm con nhỏ. Chị liền nghĩ, ở cái tiết tháng 6 mà gió lại thổi từ hướng Bắc là không thuận thời tiết rồi. Chắc chắn sắp có bão về, hoặc là một cơn áp thấp đây. Lúc ấy nơi góc vườn có con gà mái mẹ đang cặm cụi tìm mồi, thi thoảng lại cất tiếng gọi 7 con, tục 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 tục. Chị đưa tay chỉ về nơi đó. Thằng bé con cũng nhìn theo rồi cười híp mắt, há miệng ăn cháo ngon lành. Bỗng có tiếng chuông điện thoại reo. Chị liền cầm máy lên và nhận ra là mẹ chị đang gọi. Alo, con nghe mẹ ơi. Trong điện thoại có tiếng nói của người cao tuổi. Hạ à, đã ăn cơm chưa con? Dạ con chưa mẹ ơi, con đang cho cháu ăn cháo mẹ ạ. Bà Hoạt, mẹ của chị Hạ liền vồn vã. Hạ ơi, mẹ nói con nghe này. Chiều nay em Thu nó đưa 2 cháu ngoại về, vì thế con cũng đưa thằng cu sang bên này chơi cho vui cửa vui nhà con nhá. Dạ vâng mẹ. Con cũng đang định chiều nay về bên đó mời bố mẹ và anh chị ngày kia sang nhà con ăn dỗ chồng con ạ. Ừ, thế thì chiều con sang nhá. Dạ vâng mẹ. Cho con ăn xong bữa cháo, chị ôm con nằm trên chiếc võng treo ở giàn ngoài cất lời ru. Ẩu ơ, ví dầu cẩu ván đóng đinh, cẩu tre lắc lẻo gập ghềnh khó đi. Khó đi mẹ dắt con đi, con đi trường học, mẹ đi trường đời. Ẩu ơ. Lời ru của mẹ chợt dứt thì thằng bé đã ngủ. Chị Hạ liền lừa con nằm trên võng rồi nhẹ nhàng bước về đầu buồng bên kia để ăn nốt chỗ cháo còn lại. Từ ngày có thằng bé, chị bận bịu lắm. Chị luôn phải tranh thủ thời gian trong lúc con ngủ để làm mọi việc. Vậy nên giờ là lúc nó đã ngủ, chị lại đi thu dọn đồ đạc gọn gàng. Chị bước ra chuồng gà, đổ thêm ít thóc và múc vào đó đầy bình nước, sao cho chúng đủ ăn và đủ uống đến chiều ngày mai. Bởi nhà chỉ có mấy con gà nên chị mới dám có ý đi cách đêm như vậy, chứ nếu có thêm đàn lợn thì chị cũng không dám đâu. Vừa lúc ấy thì thằng bé đã thức dậy. Nay nó ngủ cũng ít. Nó xòe tay ra nhận lấy bình sữa chị đưa, rồi ấn vào miệng rít một hơi thật dài. Chị nhìn con âu yếm nựng. Cục cưng của mẹ, uống đi nào. Chiều nay mẹ không đưa con đi cô giáo nữa nhá. Mẹ con mình sẽ sang nhà ông bà ngoại chơi nghe con. Nghe chị nói, nó nhoẻn miệng cười để tràn ra một dòng sữa trắng chảy xuống cổ. Tranh thủ lúc con uống sữa, chị liền đi chuẩn bị một bộ quần áo của mình và vài bao bộ quần áo cho con, rồi nhét luôn cả hộp sữa vào cái túi xách. Chị vừa bế con vừa khóa cửa, sau đó bước qua khoảnh sân, qua mảnh vườn nhỏ, rồi bước xuống bờ sông. Bên chiếc cầu hẹp, dưới rặng cây sú vẹt chắn sóng, con thuyền của chị bao giờ cũng nằm ở đó. Hôm nay nó chờ sự tác động của hai mẹ con chị. Nó chòng chành, nó ngúng nguẩy nhẹ một chút,
rồi lại giữ yên thăng bằng. Đã hơn 30 năm chị từng quen với trứng tròng trành ngúng nguội ấy của nó rồi. Đặt con nằm an toàn vào giữa lòng thuyền, chị mới bắt đầu cầm chèo, lái đẩy lùa con thuyền bé nhỏ ra khỏi lùm của dặng số vẹt. Thằng bé nằm yên, mắt nhìn mẹ rồi nhoẻn miệng cười. Hình như nó đang cảm thấy vui vì hôm nay được mẹ đưa ra ngoại chơi. Ra giữa dòng sông, phía trước mặt chị là những mảng lục bình hoa tím đang lững lờ xuôi dòng trôi về hướng cửa biển. Phía sau lưng chị, từng cơn gió bấc hiu hiu thổi tạo ra những cơn sóng nhỏ vỗ nhẹ vào mạn thuyền. Nghe bên tai có những tiếng bốp bốp như tiếng người tát nước đêm trăng. May mắn những tiếng vỗ nhẹ đó và nụ cười con thơ đã giữ cho lòng chị ở lại với thực tại, để khỏi lạc ngược về miền ký ức đau thương. Bỗng có tiếng loa phát thanh của xã bắc ở ngọn cột bắt sóng cao vút rót xuống lòng sông. Tin bão xa, tin bão xa. Thì ra là sắp có cơn bão về. Hèn gì mà hôm nay chiếc thuyền của chị không phải ngược gió khi sang nhà mẹ, nên tay chèo cũng có phần nhẹ hơn chút ít. Chừng 10 phút, con thuyền nhỏ chở hai mẹ con đã cập vào bờ. Chị nhẹ nhàng tiến về phía mũi thuyền, cột chặt sợi dây vào gốc cây bàng, rồi bế con lên men theo lối nhỏ để bước vào nhà bố mẹ ruột của mình. Dẻo đất cuối cùng thuộc địa phận của xã Thái Nam nằm ôm sát một dòng sông khá lớn. Ở nơi đây có những nóc nhà của chục gia đình đang sinh sống, trong đó có gia đình ông bà Đông Hoạt. Ông Đông, bà Hoạt giờ đang ở cái tuổi xưa nay hiếm. Khi xưa ông bà sinh được 3 người con, một trai lớn và 2 gái bé. Nhưng cái tên ông đặt cho con, Xuân, Hạ và Thu, chỉ đơn giản nó vần với cái tên của ông thôi, chứ chẳng giống như cái tên của bản thân ông, vì được sinh vào đúng mùa. Lớn lên 3 anh em lần lượt lập gia đình. Anh Xuân thì lấy vợ rồi ở ngay tại đất của bố mẹ. Bản thân chị Hạ thì lấy chồng gần nhà, nhưng xa đường vì hai nhà chỉ cách nhau một dòng sông khá lớn. Còn em gái út là Thu thì lại lấy chồng khác tỉnh. Giờ đây Thu đã có 2 đứa cháu ngoại. Dịp này là dịp hè, trường mầm non của các cháu được nghỉ 1 tuần để tu sửa lại một số chỗ, nên Thu mới đưa cháu về chơi với gia đình. Mặc dù đã biết Thu sẽ đưa cháu về chơi, nhưng vì cả hai người đều làm công nhân, lại là ngày trong tuần, nên hôm nay anh chị chẳng thể nghỉ ở nhà được. Các con của anh chị ấy cũng đều có gia đình riêng hết cả rồi, nên nhà chỉ có ông Đông, bà Hoạt trải chiếu ra nền ngồi nhà, ngồi chơi với mấy đứa cháu. Thằng bé con của chị Hạ cũng ngồi trong lòng ông. Cả buổi chiều trong ngôi nhà ngói 5 gian nằm bên cạnh dòng sông, lúc nào cũng rộn rã tiếng cười nói thơ ngây của mấy đứa trẻ. Được bố trông cháu, hai chị em Hạ và Thu mới có dịp thổ thỉ với nhau. Thu nhìn chị mắt chớp chớp. Chị ơi, chị vất vả lắm nhỉ? Chị Hạ cúi mặt giấu đi nỗi niềm. Cũng vất vả lắm em. Nhưng... Giọng chị Hạ nghẹn lại. Thu chưa nói gì, vẫn nhìn chị và muốn nghe thêm. Chị Hạ đưa mắt nhìn sang thằng con 10 tháng tuổi đang nhún nhảy trên tay ông Đông, rồi chị lại nhìn Thu nói. Nhưng như vậy chị mới vơi đi nỗi buồn trong lòng được em à. Cháu vẫn khỏe và ngoan chứ chị? Ngoan lắm em. Có lẽ trời thương nên từ lúc bế ngựa đến nay chưa một lần sốt nóng, kể cả những lúc mọc răng. Vâng, vậy thì mừng. Thế còn công việc chị sắp xếp thế nào ạ? Thì chị mới gửi cháu ở nhà trẻ được vài hôm, nên cũng chưa dám làm hàng. Chờ ít thời gian nữa cháu nó cứng cáp và ăn trưa ở lớp rồi, chị sẽ cố làm ngày mấy kg đậu phụ để lấy bã nuôi con lợn, coi như đồng tiền bỏ góp. Chị cũng phải tranh thủ ra vườn trồng thêm ít rau. Khi bán đậu thì bán cả rau để bù cặp vào em ạ. Thế tiền sữa cháu uống mỗi tháng hết nhiều không chị? Trước đây hết 2,5 triệu một tháng,
Nhưng từ ngày cháu ăn bột ăn cháo thì cũng bớt đi được em ạ. Thu nhìn chị thắc mắc. Nhưng mà đỡ tiền sữa thì lại bù vào tiền thức ăn là vừa chứ chị. Chị Hạ gật đầu nhẹ. Ừ. Thu quay người rút tiền từ trong túi áo ra rồi nhấn nhẹ vào tay người chị gái. Đây, chị cầm lấy ít để mua sữa cho cháu. Chị Hạ rút tay lại. Thôi mà em, chị không lấy đâu. Chị, em cho cháu chứ không cho chị đâu ạ. Nhưng em cứ hay cho chị như vậy, chị cảm thấy ngại lắm. Ôi giời, chị của em ơi, người xưa vẫn nói thương nhau chị em gái cơ mà. Chẳng lẽ em thấy chị vất vả như vậy mà không đùm bọc thì thử hỏi rằng chúng ta có còn là chị em nữa không hả chị? Chị cứ cầm lấy rồi lo cho cháu đi. Khi nào nó lớn, nó sẽ trả lại cho người dì này là được chứ gì. Với những lời của Thu, chị Hạ ngậm ngùi nhận lấy, mắt rười rượi nhìn ra mảnh vườn phía trước mặt, nơi có cây ổi mang đầy ký ức buồn đau, đang vào mùa quả chín. Đêm đó trên chiếc giường trong gian buồng, mấy đứa trẻ đã ngủ hết, nhưng vẫn còn tiếng thủ thỉ của chị Hạ và Thu, đến tận tới đêm muộn mới hết tâm tư. Gian ngoài trên chiếc giường cũ, bà Hoạt đã đi vào sâu giấc, nhưng ông Đông thì vẫn còn thức để lắng tai nghe tiếng lá xào xạc bên ngoài cửa sổ. Mặc dù nhà có tivi, các con đều có điện thoại thông minh, nhưng ông Đông vẫn giữ cho mình chiếc đài radio nhãn hiệu National đặt ở đầu giường để nghe thời sự và những câu chuyện đêm khuya. Ngày hôm nay hay tin có cơn bão sắp về, ông càng muốn nghe để theo dõi những bản tin về thời tiết. 3 giờ chiều ngày hôm sau, gió bấc thổi thốc mạnh từ phía trái nhà ông Đông về mảnh sân, mang theo nhiều lá vàng khô. Trong nhà ông Đông đang lắng tai nghe bản tin thời tiết. Vì sóng kém nên chiếc đài của ông nói cũng dập dờn. Tin bão xa, 15 giờ hôm nay gió mạnh sẽ dần lên cấp 6, cấp 7. Có thể đêm nay bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh. Nghe thấy vậy, ông lo lắng gọi con gái. Hạ ơi, Hạ, có lẽ đêm nay bão sẽ về đấy con ạ. Vì vậy hai mẹ con ở luôn bên này cho an toàn đi con. Chị Hạ mau mải khước từ bố. Dạ thôi bố ơi, ngày mai là ngày giỗ của chồng con rồi, con phải về hương khói cho anh ấy chứ ạ. Nhưng về bên đó mẹ cút con côi, bố là bố không yên tâm chút nào con ạ. Có gì đâu bố, bên đây 5 gian nhà ngói, bên nhà con cũng 5 gian chắc chắn như thế này. Bố đừng lo bố nhá. Bà Hoạt thấy ông nói vậy cũng đỡ lời, giữ con gái lại. Bởi hôm nay là chủ nhật nên hai vợ chồng anh Xuân đều ở nhà, cũng tha thiết giữ em, rồi cả Thu nữa, nhưng chị Hạ nhất định không ở. Biết là không thể thuyết phục được đứa con gái, bà Hoạn đưa tay ra đỡ lấy thằng cháu ngoại, rồi nói với chị Hạ như giục giã. Nếu con đã quyết định về thì đưa cháu cho mẹ rồi ra ngoài cột cái thuyền vào bờ, sao cho thật chắc chắn đi. Giờ có gió to rồi, sẽ không an toàn, nên hai mẹ con cũng không về bằng thuyền nữa. Bà quay ra nói với con gái út. Thu ơi, con lấy xe máy ra chuẩn bị quần áo mưa, chở hai mẹ con chị Hạ về lối cầu cho sớm. Kẻo đêm nay bão sẽ đổ bộ về tỉnh mình rồi đó. Chị Hạ trao con cho mẹ, rồi bước vào cái lối đi quen thuộc dẫn ra bờ sông. Lối đi đầy ắp kỷ niệm, giờ đây nó vẫn vẹn nguyên như ngày nào. Như thuở chị còn thơ, như thuở tuổi trăng tròn. Đây là cái lối đi ở giữa vườn, được bố chị lát gạch dẫn ra bờ sông để tiện cho việc xách nước tưới cây. Hai bên vườn đủ các loại rau, các loại cây trái như cam, chuối và ổi. Qua lối đi ấy, một dòng sông mở ra trước mắt chị. Đây là một dòng sông khá rộng. Bên này chỗ chị đang đứng là bên bồi, còn bên kia nhà chị ở là bên lở. Bởi sắp có bão về nên bên ngành thủy lợi đã chủ động mở cống tháo nước ra biển. Vì thế cho nên mực nước sông cũng cạn đi rất nhiều.
Từng mảng lục bình lớn nhỏ hoa tím chen chúc nhau xuôi theo dòng chảy. Gió nhiều làm nới lỏng sợi dây thừng, khiến con thuyền nhỏ của chị cũng bị đẩy ra xa đến vài mét. Bãi bồi dưới chân chị đứng trơ lên vì cạn. Chị sắn cao quần, lội ra chỗ con thuyền đang nằm dập dềnh, dùng hết sức của mình đưa con thuyền kề bờ, rồi cột nhiều vòng rất chặt vào gốc cây bàng. Dường như thấy đã chắc chắn, chị mới bước chân về mảnh sân nhà bố mẹ. Trước lúc đó, bà Hoạt đã treo vào xe máy của Thu vài ba thứ trái cây trong vườn, nào là chuối, ổi, rồi dặn trước với Thu rằng mang sang bên ấy để thắp hương cho anh rể. Nhận thằng bé con từ tay mẹ, chị Hạ quay mặt vào trong nhà chào bố, rồi lại quay ra sân chào mẹ. Chị chào anh trai, chị dâu, tạm biệt mấy đứa cháu, rồi ngồi mau lên đằng sau xe của Thu. Chợt bà Hoạt thay đổi sự sắp xếp. Hay là mẹ gọi anh Xuân chở con về, nhân tiện anh ấy chẳng buộc cho con mấy cái cửa con nhá. Dạ thôi mẹ ơi, để Thu nó chở con về cũng được. Anh Xuân còn phải ở nhà lo chằng chống nhà cửa của nhà mình chứ mẹ. Mẹ không phải lo cho con đâu. Bao năm qua cứ mỗi khi gió về, con vẫn tự tay làm được mà mẹ. Nhưng mà giờ đây con còn vướng cháu. Lát nữa về tới nhà là cháu nó ngủ, rồi con làm cũng được mẹ ạ. Anh Xuân đang mím môi níu chặt sợi dây vào cánh cửa sổ gian buồng, nói với ra. Mẹ nói đúng đấy Hạ ơi, để anh sang giúp cô một tay. Chị Hạ vội vàng từ chối anh trai. Thôi anh ơi, anh ở nhà chẳng chống giúp bố đi, chứ anh sang mà em rồi chưa về kịp thì bố lại tự tay làm, vì sốt ruột đấy anh ạ. Thế cô có chắc là mình làm được không đấy? Dạ được, anh yên tâm đi. Vậy thì anh dặn này, nếu như đêm nay chẳng may mà bão về, hai mẹ con có gì chưa yên tâm thì hãy gọi cho bác cả bên nhà đi nhá. Kiểu gì bác ấy cũng phải chạy sang giúp đỡ, chứ nhà ta cách sông cách đò, nên anh sẽ không sang được đâu cô ạ. Vâng anh, nhưng em vừa nghe kỹ rồi, đài báo rằng có thể sẽ về, chứ không chắc chắn là bão về đâu anh. Thì mình phải phòng chứ cô, nhà chỉ có hai mẹ con, đêm hôm biết làm sao được. Vâng anh, thường thì khi em chưa kịp nhờ thì bác cả cũng tự sang giúp đỡ anh ạ. Chẳng gì bác ấy cũng là anh chồng của em cơ mà anh ơi. Bà Hoạt níu tay con gái lớn rồi nói thêm. Còn nhá, nãy mẹ đã bảo rồi, giờ mẹ dặn lại lần nữa đi này, là ngày mai nếu bão về, con có cái gì thì cúng chồng cái ấy, chứ nhà mình chắc không ai sang bên con được đâu. Cái tội gần nhà xa ngõ nó bất tiện thế đấy. Thôi thì cứ cúng chồng đơn giản thôi, mình không có để bày vẽ mâm cao cỗ đầy, thì kể cả chỉ là bát cơm quả trứng, đĩa muối, nước lọc và trái cây cũng được con ạ. Nó linh thiêng, biết hoàn cảnh của con, nó sẽ không nỡ trách móc gì đâu. Con có đồng nào thì phải dành dụm mà nuôi cháu. Thời buổi này nuôi bộ là tốn kém lắm đấy con ạ. Vâng mẹ, con biết rồi. Chị quay vào nhà chào bố một lần nữa. Bố ơi, con đưa cháu về đây. Ông Đông đang ngồi ở mảnh chiếu trải giữa nhà, để trông mấy đứa chắt vừa nội vừa ngoại. Bèn đứng dậy bước ra sân. Ông cầm tay thằng cháu lắc nhẹ, ghé sát mặt vào nó, vừa cười vừa nói. Hai mẹ con về nhá. Thấy chị ngồi đã chắc chắn, Thu đề máy rồi điều khiển xe ra con ngõ. Lúc này gió dường như đã nhiều và có cường lực mạnh hơn. 20 phút chạy xe, Thu mới chở chị và cháu về đến nhà. Cho chị và cháu xuống xe an toàn, Thu lấy trái cây mang rửa rồi đặt lên bàn thờ nhà chị gái. Ngó trước nhìn sau mấy bộ cửa. Thu đang tính chẳng buộc giúp chị của mình thì anh cả, tức anh chồng của chị Hạ, chạy sang. Anh cả nhanh nhẹn lại khỏe mạnh nên cứ giục Thu mau về, kẻo trời sắp mưa. Chị Hạ đang lừa con ở trong nhà cũng giục em gái về thôi. Thu liền cảm ơn người anh chồng của chị Hạ rồi chào để ra về. Trong nhà thằng bé đã ngủ,
Chị Hạ bèn bước ra hỗ trợ với người anh chồng đóng xong mấy cái cửa nhà trên, cửa nhà bếp và cửa chuồng gà là trời bắt đầu có những hạt mưa nhỏ. Thu về được nửa đường thì trời đổ mưa, gió ràn rạt quất lấy những hạt nước mưa vào mặt. Chẳng biết những hạt nước mưa ấy làm cho đôi mắt Thu hằn lên những tia máu đỏ, hay tại Thu đang khóc vì thương người chị gái của mình. Chị Hạ bước mau vào nhà để tránh những hạt nước mưa, bởi 50 tuổi rồi, sức đề kháng đâu còn được như thời trẻ nữa. Từ ngày có thằng bé, chị lại càng phải hết sức giữ gìn sức khỏe để lo cho con, kẻo không may mà ốm ra đấy thì ai trông nom nó được. Bên ngoài mẹ thì đã già rồi, không thể trông một đứa trẻ mà mỗi đêm phải dậy ít nhất 2-3 lần để pha sữa cho nó. Em gái cũng vì ở xa khác tỉnh nên chẳng trông ngóng được gì. Còn bên nội, có người chị dâu ở liền đấy, lại khá lớn tuổi rồi nên đời nào chị dám nhờ. Ngôi nhà ngói 5 gian được bố mẹ chồng của chị xây dựng từ lúc chị chưa về làm dâu, nhưng vẫn còn khá chắc chắn. Buồng bên này là chiếc giường ngủ của chị, nói đúng hơn là chiếc giường cưới của hai vợ chồng, mà chị nằm đến nay đã là 30 năm. Buồng bên kia phía trong cùng, chị để thóc lúa và những thứ đồ gia dụng. Còn phía ngoài, chị kê một chiếc bàn gỗ, đặt bếp ga ở đó để đun nấu cho tiện mỗi khi mưa gió không phải ra ngoài trời. Gian giáp buồng bên kia là chiếc giường của thằng con trai xấu số mới mất cách đây chục năm. Hai mặt tường liền chỗ chiếc giường ấy là những hình ảnh của nó được chính nó treo lên. Gian giáp buồng chị nằm được kê một bộ bàn ghế đi văng của bố mẹ chồng khi xưa để lại. Còn gian nữa là gian thờ tự. Chị Hạ bước đến bàn thờ thắp hương, chắp tay trước ngực, ngước mắt nhìn lên di ảnh của những người đã khuất, miệng lẩm bẩm. Bên ngoài tiếng mưa rơi lẫn vào tiếng khấn của chị. Chẳng biết lời chị nói với anh như thế nào, nhưng chắc chắn một điều, đó là lời mời anh về an tọa, vì ngày mai là ngày giỗ của anh. Sợ rằng lát nữa sẽ bị cắt điện, nên chị vội vàng đi cắm một nồi cháo ở buồng bên kia. Cũng phải, kể là từ lúc thằng bé biết ăn cháo, chị cũng hà tiện lắm, không nấu cơm nữa mà chỉ nấu cháo ăn chung với con. Vì chẳng nhẽ nhà có hai mẹ con thôi, lại đi nấu những 2 nồi cho tốn điện. Trời mưa gió nên nhanh tối, chị vào buồng bên này, thằng bé con đã thức dậy từ lúc nào mà chị không hay. Giờ cũng chẳng biết làm gì, chị chỉ biết ôm con vào lòng và thủ thỉ, cố để nó quên đi cơn thèm sữa, rồi lát nữa còn ăn bát cháo. Ngoài trời mưa giông bão bật cười lắm, chẳng ồ ạt như mưa rào, chẳng lâm thâm như mưa phùn, mà cứ tạt theo chiều gió, rào rào vài giây, rồi sau đó lại ngừng vài giây. Bên chân song cửa, một con nhện to ôm bọc trứng di chuyển chậm. Hình như nó cũng đang tránh bão thì phải. Lúc này thằng bé đã tỉnh hẳn, chị mới dám đưa con đi tắm. Nó ngồi trong chậu, lấy đôi bàn tay bé xíu, xinh xinh để vẫy vẫy làn nước ấm. Tắm xong cho con rồi, chị cũng tắm luôn cho mình. Sau đó lấy cháo để hai mẹ con cùng ăn. Màn đêm đã bắt đầu buông xuống. Mưa hình như cũng nặng hạt hơn và gió cũng lớn hơn. Chị Hạ nằm bên giường với thằng bé con, lòng nghĩ thương con thuyền nhỏ của mình. Không biết nó đang chòng chành vì sóng gió hay đang mắc kẹt trên bãi đất bồi bên bờ nhà bố mẹ. Và dòng sông trước cửa nhà chị, giờ này chắc có lẽ nó không còn hiền hòa như ngày thường nữa. Ông trời thật khéo trêu ngươi, cớ sao lại mang bão về vào đúng ngày này, cớ sao lại trùng hợp như thế. Để rồi đêm nay cơn bão lòng lại tìm về với chị, lại tìm về với chị. Ở một miền quê thanh bình ấy có 2 xã Thái Nam và Thái Bắc
là đôi bạn rất gần gũi và thân thiết. Nhưng nghiệt ngã thay, đôi bạn thân ấy lại bị thiên nhiên vô tình ngăn cách bởi một dòng sông khá lớn. Cái ranh giới ấy đôi khi sẽ là những gam màu để tô điểm thêm cho một mối tình đẹp. Nhưng cũng vì cái ranh giới ấy lại tạo nên không ít những mối tình đầy ngang trái và oan nghiệt. Ngày đó cách đây đã 30 năm có lẽ, bên đây dòng sông có một người con gái xinh đẹp, ngoan hiền và chăm chỉ, vừa mới bước sang tuổi 19. Ở bên kia, trong ngôi nhà ngói 5 gian mặt hướng ra dòng sông, có một chàng trai đẹp, hiền lành và hay lam hay làm. Chàng trai ấy có một chiếc thuyền chài để kéo lưới. Mỗi buổi đi về thường được buộc dưới dạng cây số vẹt chắn sóng, rũ cành xuống mặt sông. Một chiều tắm mát bên sông, chàng phát hiện ngôi nhà phía đối diện với nhà mình có một cô gái thường ra sông để làm mọi việc. Vậy là từ hôm đó, những cành sú vẹt chẳng khác gì tấm lá ngụy trang để cho chàng nhìn trộm người ta. Sau những lần đó, chàng thường dự cảm chắc chắn người con gái kia sẽ là một cô gái rất xinh đẹp. Chàng trở nên si tình với mong muốn được một lần biết mặt. Chiều hôm sau lúc hoàng hôn rỡ tím mặt dòng sông, người con gái bên này lại ra sông giặt giũ. Chàng trai vội vàng chèo thuyền sang, vờ như mình đang kéo lưới. Trên chiếc cầu bắc ra sông, người con gái đang lúi húi vò mấy tấm vải thô trong làn nước xanh mát. Bỗng có tiếng con trai nhỏ nhẹ: "Chào em." Người con gái ngẩng mặt lên nhìn người con trai lạ, mặt ửng đỏ vì e thẹn, rồi vội vàng quay gót lên bờ. Không hổ thẹn mang danh mắt con trai, chàng đã nhìn rõ nét đẹp đồng nội của người con gái. Mặc dù trong phút giây rất ngắn ngủi, người con gái ấy có cặp mắt đen nhánh cùng với đôi hàng mi cong vút, đôi môi trái tim đầy quyến rũ, để lộ ra hai hàm răng trắng bóng đều như hạt bắp, sống mũi dọc dừa, khuôn mặt trái xoan và một thân hình đầy đặn, cân đối. Anh còn kịp nhìn theo phía sau người con gái ấy là một mái tóc đen và dài, chấm đáy lưng. Sau hôm đó, hình ảnh người con gái bên sông cứ chập chờn trong mỗi giấc mơ của anh. Để thỏa lòng mong nhớ, mỗi ngày anh thường lượn chèo sang tới nơi ấy một lần. Cũng có khi gặp được người trong mộng, nhưng cũng có khi lại không. Và cả những chiều khi tắm mát thì đôi mắt anh không khỏi đi tìm về phía đối diện. Chiều về con sông này đẹp lắm. Ông trời từng thả ánh hoàng hôn óng ánh xuống mặt nước xanh như ngọc, tạo nên một màu sắc lung linh huyền ảo. Bên chiếc cầu, con trâu chợt ị ra, dầm thân hình dưới nước, cái đuôi nổi lên ve vẩy, khiến cho mặt sông sóng sánh trao nghiêng. Cô gái lôi được nó lên bờ thì cũng mệt đứt hơi, lại nghe văng vẳng bên tai có tiếng con trai vọng về: "Em gì đó ơi, em có muốn lấy anh làm chồng không?" Gió đông nam thổi về bên ấy, tiếng cô gái nhỏ nhẹ: "Bao giờ trạch đẻ ngọn đa, sáo đẻ dưới nước thì ta lấy mình." Bỗng hai bên bờ im lặng, không có tiếng của đôi trai gái đối đáp nữa, chỉ còn tiếng vỡ của ánh chiều tà lấp loáng trên mặt dòng sông. Một buổi sáng, ông Đông cất bước đi lối đường vòng, rồi qua đò sang bên chợ phiên để mua vài cây bưởi về trồng trong mảnh vườn sau nhà. Đang ngắm nghía từng cây thì bất chợt có ông bạn vỗ vai. Ngẩng mặt lên nhìn, ông Đông nhận ra ngay đó là ông Điền, nhà ở đối diện bên kia sông. Tuy rằng là công dân của hai xã khác nhau, nhưng họ đã biết nhau từ lâu, vì ông Đông thường sang bên này để mua đồ. Đồ ông mua khi thì là cái cuốc, khi thì là cái xẻng, hoặc bất cứ thứ gì cần mua gấp mà không phải đi xa. Chờ cho ông Đông mua xong, ông Điền lôi ông Đông vào một cái quán trong chợ để hút thuốc lào, uống nước chè và hàn huyên đôi ba câu chuyện. Vui chuyện, ông bạn rủ ông Đông về qua nhà mình, rồi ông Điền sẽ sai thằng con chở ông Đông về. Nhà ông Điền cách chợ khoảng hơn 100 mét. Hai ông chỉ nói với nhau được có vài câu là đã về đến đầu ngõ. Cơ ngơi nhà ông Điền khá rộng, nhà ngói 5 gian được làm trên mảnh đất có diện tích 500 mét vuông. Bởi ông Điền có 4 người con trai
nên ông phải tính làm ngôi nhà ấy vào một nửa mảnh đất. Phần đất trồng rau từ bao năm qua thì năm ngoái ông đã cắt vợi 100-200 mét vuông cho anh cả làm nhà rồi. Và ông còn tính, nếu như tất cả 4 đứa con ông đều lập nghiệp ở quê thì mảnh đất này ông sẽ chia đều cho chúng. Nhưng giờ thì chưa biết thế nào, vì mới có anh trai cả lấy vợ, còn anh thứ hai thì nghe nói đang yêu, anh thứ ba thì chưa thấy nói gì, còn cậu út thì đang đi nghĩa vụ, cũng có thể sẽ ở lại chuyên nghiệp. Thấy bố đã về lại còn đi cùng với người bạn nữa, anh con trai ông Điền vội bước vào chào. Ông Điền liền nói với con: "Ba ơi, con chở bác Đông sang bên kia sông nhé. Nhà bác ấy đối diện với nhà mình đấy con ạ." Như có một sự sắp xếp của đấng thượng đế, thì ra chàng trai này có tên là Ba, và giáp mặt với anh đây lại là chủ nhân của ngôi nhà có cô con gái mà anh Ba vừa mới gặp mấy ngày trước. Anh mau mải mời ông Đông xuống thuyền. Ông Đông nhẹ nhàng bước xuống chiếc gầu gỗ rồi ngồi vào giữa con thuyền. Mặt đối mặt với anh Ba, con thuyền nhỏ quay mũi hướng về phía bên kia, lướt chậm chậm trên làn nước trong vắt. Anh Ba mau miệng bắt chuyện: "Ô, thế hóa ra nhà bác ở bên kia ạ?" Ông Đông mỉm cười gật đầu: "Ừ, đúng rồi, nhà bác đấy cháu ạ." Anh Ba bạo miệng: "Bác có con gái phải không ạ?" "Ừ, nhà bác có 3 đứa con, một trai đầu và 2 gái cuối cháu ạ." "Vậy thế cô gái thường ra sông giặt giũ là con gái lớn của bác phải không?" "Cháu hỏi cái con bé tóc dài chấm đáy lưng có phải không?" "Dạ, đúng rồi đó bác." Ông Đông cười nói: "Nó là con Hạ, con gái lớn của bác đấy. Năm nay nó mới bước sang tuổi 19. Thế cô ấy có người yêu chưa bác?" "À thì tối nào cũng có đông bạn tới chơi lắm, nhưng chắc nó chưa yêu ai. Giờ việc ấy bác cũng không gò ép, yêu ai là quyền của nó cháu ạ." Anh Ba nghe thấy vậy mừng quá, bèn buộc miệng: "Vậy bác gả con gái lớn cho cháu bác nhá." Ông Đông cười lớn: "Ừ thì cháu sang mà tìm hiểu. Bác vừa nói rồi, yêu đương tự do mà cháu. Mà cháu năm nay bao nhiêu tuổi rồi vậy?" Anh Ba đưa tay trái lên gãi đầu, tay phải vẫn chèo thuyền. "Dạ cháu mới 25 thôi bác ạ." Ông Đông hỏi thêm: "Thế cháu là thứ mấy trong 4 anh em?" "Dạ cháu là thứ 3 nên bố mẹ cháu mới đặt cho cái tên là Ba bác ạ." "À thì ra thế." Hai bác cháu nói đến đây thì thuyền cập bờ. Ông Đông bước lên trên cầu để đi lên, còn quay lại nói với theo: "Bác cảm ơn cháu nhá, cháu đi về đi. Nếu cháu thích con gái bác thì tối sang chơi." Anh Ba mừng vui trả lời rõ to: "Dạ vâng bác." Chèo con đò quay đầu về, lòng anh Ba lâng lâng đến lạ, thầm mong trời mau tối để còn được qua nhà bên ấy. Trăng mùa hạ soi xuống mặt dòng sông lấp lánh ánh vàng, có tiếng chèo nhẹ nhẹ khua của chiếc thuyền nhỏ đang lướt sang ngang. Người trai trẻ lên bờ rồi đi qua lối nhỏ. Mùi hoa trái trong vườn tỏa hương thơm ngát dẫn bước chân anh. Rồi đôi chân ấy chợt ngập ngừng bên mảnh sân gạch nhà người. Nhà ông bà Đông Hoạt có nghề làm đậu phụ từ hơn chục năm rồi. Chẳng biết có bí quyết gì mà đậu của ông bà làm ra lại ngon hơn đậu của người khác. Người khó tính nhất cũng chẳng thể cưỡng lại những miếng đậu vàng ươm, ngoài vỏ giòn dai, bên trong mềm ngọt, mà vẫn không hề có chút bã nào trong đó. Đậu mỗi ngày làm ra chỉ đủ bán tại nhà cho người quanh vùng, chứ không bao giờ phải mang đến chợ. Để nói về cái nghề này cũng vất vả lắm. Lời lãi chỉ nằm ở chỗ bã và nước để chăn nuôi thôi, chứ cũng chẳng được nhiều. Và cũng tại bởi cái nghề nên chẳng bao giờ nhà ông bà được ăn cơm sớm, mà phải là lúc mọi nhà đã lên đèn. Với thói quen uống nước chè sau bữa ăn, ông Đông bước qua cửa xuống mảnh sân, rồi ra vườn đổ ấm bã chè để hãm một ấm khác. Chợt ông nhận thấy anh Ba đang thập thò nơi đầu hiên nhà mình. Ông bèn vồn vã: "À cháu sang chơi đấy hả? Vào nhà đi cháu." Chàng trai tên Ba bước chậm từng bước vào nhà. Ông Đông ghé người đưa tay ra mời vồn vã: "Cháu ngồi đi." Ông cất lời gọi: "Hạ ơi, con mang nước ra mời anh Ba nghe con." Cô gái tên Hạ e thẹn bước ra từ trong buồng, miệng nở nụ cười rồi cất lời chào:
Em chào anh. Anh ba lúng túng gật đầu. Chị Hạ tay run run, rót nước tràn ra ngoài cốc, giọng nhỏ nhẹ. Em mời anh uống nước à? Anh ba ngại ngùng gật đầu. Họ ngồi đối diện với nhau bên chiếc bàn gỗ đơn sơ, dưới bóng đèn vàng rạng đông, thi thoảng mới hỏi nhau được một câu ngập ngừng ngượng nghịu. Để cho con trẻ được tự nhiên, ông Đông liền bước ra ngõ đi sang nhà hàng xóm uống chè. Bà Hoạt vừa mới dọn dẹp xong đống đồ. Lúc bước vào buồng lấy quần áo để chuẩn bị đi tắm, bà giật mình khi có tiếng chào nhỏ của người con trai lạ. Bà quay ra trả lời qua loa cho xong chuyện. Ngày nào cũng vậy, sau bữa ăn tối, bà Hoạt là người ngơi tay muộn nhất trong gia đình. Mấy tối nay, bà thấy có một chàng trai lạ thường lui tới nhà mình, lại còn được ông nhà mình đón tiếp nhiệt tình nữa chứ. Không khỏi thắc mắc, bà bèn gặng hỏi, thì được ông cho hay đó là con trai của ông Điền ở nhà bên kia sông. Nó đang có ý định tìm hiểu con gái nhà mình đấy. Không thể đợi lâu, ngay sáng hôm sau, bà Hoạt sang bên chợ phiên, mục đích chính là để dò hỏi, còn chuyện mua bán thì chỉ là phụ. Chẳng cần mất nhiều thời gian và chỉ sau vài lời khôn khéo, bà đã rõ nguồn gốc, lý lịch của nhà ông Điền. Hai việc cho buổi chợ hôm nay đã xong, bà cắp thúng bước xuống đò. Ngồi dưới con đò mọi người nói chuyện rôm rả, nhưng riêng bà mắt lại đăm đăm nhìn vào mảng lục bình, hoa tím ngắt đang lững lờ xuôi theo dòng nước. Bà nghĩ phải ngăn cấm ngay mối tình này từ đầu, bởi lúc này chúng chưa có gì sâu đậm. Mới khoảng 10 hôm trước thôi, bà đang nhằm gả cho con một mối khác. Mối này bà ưng cái bụng lắm, phải nói là rất ngon lành và tử tế. Con gái mà về nhà ấy thì cả đời sẽ an nhàn. Thế nhưng mối ngon chưa kịp đến thì bỗng đâu thằng đó đã tới trước rồi. Bà nghĩ mà thấy tức. Nếu như con gái bà mà lấy thằng đó thì sẽ chẳng bao giờ ngóc đầu lên được, bởi suốt ngày chỉ thấy có sông với nước, thuyền với lưới và cá với tôm thôi. Một buổi chiều nắng cháy ra, khi đã giúp mẹ làm xong mấy mẻ đậu phụ thì trời cũng dịu hơn chút ít. Thương con trâu lắm, nên lúc này chị Hạ mới dám dắt nó ra đồng cho nó gặm cỏ. Bà Hoạt ngồi rán đậu bên bếp than nóng rực, chiếc khăn mặt vắt ở cổ thi thoảng lại kéo lên lau những giọt mồ hôi đang lăn dài trên khuôn mặt. Vì không muốn chị Hạ biết định kiến này, nên nhân lúc con gái ra đồng, bà tranh thủ gọi ông vào để hỏi cho ra nhẽ. Ông Đông ơi! Ông Đông vừa bước ra mảnh vườn sau nhà để thăm mấy cây bưởi mới trồng, đang ngắm nghía vài cái chổi non mới nhú. Ông chợt nghe tiếng vợ gọi, bèn bước về sân rồi thưa vội. Tôi đây, bà nó gọi tôi gì đây? Tuy rằng ông Đông mới ngót 50 tuổi, bà Hoạt mới có ngoài 40, nhưng từ ngày anh con trai lớn, tức là anh Xuân đã lấy vợ, thì cả ông và bà đều gọi nhau như là ông và bà, chứ không gọi nhau là anh em như trước nữa. Giọng bà Hoạt bỗng dưng nhỏ lại. Này, ông vào đây, tôi hỏi chút chuyện. Ông Đông bước vào cửa bếp. Có chuyện gì thế hả bà? Bà Hoạt thả mấy thanh đậu mộc vào chảo rồi mới nói. Ông này, sáng nay tôi đã sang bên chợ để tìm hiểu sâu về gia đình cái thằng đang muốn yêu con Hạ nhà mình đó ông. À, vậy là bà đang muốn nói chuyện về gia đình ông Điền ấy hả? Thì là chuyện này đó ông. Thế bà đã tìm hiểu được những gì? Bà nói tôi nghe xem nào. Giọng bà Hoạt lạnh như tiền. Tôi nghe người ta nói rằng hai vợ chồng ông Điền đều là người tử tế. Ông Đông ngắt lời vợ. Thì sao? Bà Hoạt thủng thẳng. Nhưng mà nhà bên ông bà ấy lại có hẳn những 4 thằng con trai ông ạ. Thì sao? Ý tôi muốn nói là vấn đề này liên quan và ảnh hưởng đến con gái Hạ nhà mình, nếu như nó làm dâu nhà ấy. Thế ý bà thế nào? Sao cứ vòng vo mãi thế? Bà Hoạt vừa cho mẹ đậu vào chảo nên ngừng lời mất chừng hơn 1 phút, để cho ông Đông kiên nhẫn đứng chờ câu trả lời của bà. Thế này ông ạ, giờ con cây Hạ nó không ở nhà, nên tôi cũng muốn nói chuyện với ông cho nhanh kéo nó lại về nghe thấy. Giờ thì bà Hoạt đã nói nhanh thật, chứ không ngập ngừng như lúc đầu nữa. Bà nhanh cả tay để gắp những thanh đậu phụ lên tấm gác trên miệng chảo.
Từng giọt mỡ rơi xuống bắn lèo xèo, lẫn vào tiếng của bà. Tự dưng bà nhận ra 2 câu nói trước mình hơi lỡ lời, vì đã gọi con trai ông Điền là cái thằng. Bà liền dịu giọng lại. Ông à, bấy lâu nay tôi thấy cái cậu ba gì đó sang bên nhà mình ngồi mỗi tối. Tôi nghe chừng con Hạ nhà mình nó cũng bắt đầu ưng cậu ấy rồi thì phải. Ông Đông ngắt lời vợ. Thì càng tốt chứ sao, tôi đồng ý. Bà Hoạt làm như giật mình thảng thốt. À, thì ra là ông đã đồng ý rồi à? Thảo nào khi cậu ta đến nhà mình, ông tiếp đón niềm nở thế. Ông nghĩ thiển cận quá, còn tôi thì tôi không đồng ý đâu nhá. Ông Đông bất ngờ trước lời quả quyết của vợ và rất muốn biết lý do. Thế tôi hỏi bà, tại sao bà lại không đồng ý? Bà Hoạt nói như đinh đóng cột. Đây nhá, tôi nói cho ông nghe, việc này có 2 vấn đề liên quan nên tôi không đồng ý này. Thứ nhất, tôi thấy nhà họ có hẳn 4 người con trai. Ông thử nghĩ xem, sau này 4 đứa con trai ấy đều có gia đình, rồi cùng ở chung mảnh đất ấy, thì làm sao mà tránh khỏi chuyện chị em dâu. Rồi lúc ấy con Hạ nhà mình sẽ bị chị em dâu nó ăn hiếp, vì nó hiền lành quá mà. Còn vấn đề thứ hai, tôi nói cho ông nghe này. Cái cậu tên Ba ấy chưa có công ăn việc làm ổn định, suốt ngày trông chờ vào con thuyền nhỏ để kéo trải lưới trên sông, để kiếm mỗi ngày vài con tôm, con tép, thì làm sao có thể nuôi nổi một gia đình. Khi ấy con mình nó sẽ khổ đấy ông ạ. Nghe vợ nói đến đây, ông Đông thấy chắc chắn rằng vợ mình đang làm căng thật, nên ông chẳng dám nói nặng. Giờ mà ông có nói nặng thì chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa. Nghĩ vậy ông bèn nhẹ nhàng phân tích. Bà à, những lời bà nói tôi đều hiểu cả, vì đàn bà thường thương con theo cách đó. Vừa nãy bà nói tôi suy nghĩ thiển cận, chứ chính bà mới là người thiển cận đó bà. Bây giờ tôi phân tích cho bà nghe nhá. Ông Đông ngừng lời, tay với cốc nước ở cửa sổ để uống rồi nói tiếp. Vấn đề thứ nhất, bà là người sinh ra con gái mình, bà phải hiểu nó chứ. Con mình đâu phải cái đứa nó không hiểu đời. Người như con Hạ thì tôi chắc chắn nó đối nhân xử thế sẽ không đến nỗi nào đâu bà. Con mình nó sống biết điều thì sẽ chẳng mất lòng ai, nên bà không phải lo chuyện chị em dâu đâu. Với lại chắc gì cả 4 đứa con trai nhà ông bà ấy đều sống trên mảnh đất của ông cha. Có thể chúng sẽ lập nghiệp ở đâu đó thì sao? Ngừng một chút ông lại nói tiếp. Mà bà cũng đã tìm hiểu để biết rằng cả 2 vợ chồng ông bà Điền đều là người tốt rồi cơ mà. Như vậy vấn đề này bà cả không phải suy nghĩ. Bởi ông bà ấy có tử tế, có đạo đức thì chắc chắn sẽ biết giáo dục con gái thôi. Bà không phải lo. Lúc này bà Hoạt đưa tay đảo những tấm đậu phụ trong chảo rồi lặng im nghe chồng nói. Còn vấn đề thứ hai, tôi phân tích tiếp cho bà nghe, xem tôi có nói đúng không nhé. Chuyện làm ăn của con trẻ thì bà lo cái gì nào? Bà nhìn cậu ba ấy, to cao, vạm vỡ như thế. Con người có sức khỏe và chăm chỉ làm lụng thì sẽ có tất cả thôi. Điều quan trọng ý bà là chúng nó biết yêu thương nhau, kính trọng bố mẹ và gia đình hai bên là được. Sau này nếu chúng nó lấy nhau về rồi, bà có thể truyền nghề làm đậu phụ cho vợ chồng chúng nó cũng được cơ mà. Bà đừng có như vậy nữa. Tôi thấy con mình nó cũng mến người ta. Nó yêu nhau thì mình cứ để cho chúng nó đến với nhau đi. Thời đại giờ mình phải để chúng nó tự do yêu đương bà. Bà Hoạt vẫn chưa hết lý do. Ông à, nãy giờ tôi nói mới hết có một nửa lý do thôi. Còn một nửa nữa tôi nói cho ông nghe tiếp đây này. Thì bà cứ nói đi. Ông có biết bà Hoa ở thôn trên không? Thôn trên có những mấy bà Hoa. Bà Hoa Hòa, bà Hoa Thiên, bà Hoa Tú. Nhưng bà đang muốn nói tới bà Hoa nào? Bà Hoa Tú đó ông. Là bà bạn của tôi từ thuở nhỏ còn cắp sách tới trường đó. Thì bà ấy làm sao? Bà nói cho tôi nghe xem nào. Bà Hoạt giọng nhỏ lại. Thì tôi đang nói đây, ông lại cứ cắt ngang. Ông nhớ vợ chồng nhà ông Hoa Tú lên Hà Nội kinh doanh được bao năm rồi không? Làm sao mà tôi nhớ được? Ông Đông trả lời vợ. Chả là hôm qua tôi đi lên chợ huyện mua mỡ. Lúc về thì gặp được bà Hoa. Hai chúng tôi dừng lại bên gốc đa ven đường, rồi nói chuyện rất lâu. Chúng tôi hỏi thăm về gia đình của nhau, chuyện con cái rồi chuyện công việc.
Thế tôi mới biết là họ bỏ làng lên phố được hơn chục năm rồi. Trong lúc nói chuyện, thấy tôi bảo nhà mình có 2 đứa con gái đến tuổi cập kê, bà Hoa liền xoắn xuýt muốn hỏi con Hạ nhà mình cho người cháu con chị gái ruột. Nói đến đây bà Hoạt vui lắm, vừa nói vừa nhìn ông Đông rồi cười. Ông à, anh đó tên là Hùng. Anh Hùng này là một thủ kho của công ty xuất nhập khẩu gì đó trên Hà Nội, lại chững chạc vì năm nay 32 tuổi. Ngôi nhà 2 tầng to tướng ở quê, hiện mỗi mình bà mẹ sống nên trống vắng lắm. Bà mẹ anh Hùng này giục giã con lắm rồi, bà muốn cưới dâu về để sống cùng cho êm ấm nhà cửa, chứ anh ấy khoảng tháng mới về được có 1 lần. Tôi nghe bà Hoa nói nên cũng muốn gả con Hạ cho họ ông ạ. Với gia thế như vậy, chồng thì có ngành nghề, ở với mỗi mình mẹ chồng thì con mình chả phải lo vấn đề gì ông ạ. Thế nên hôm qua tôi có hẹn với bà Hoa là tối nào tiện đưa anh Hùng xuống nhà mình chơi. Ông Đông nghe vậy buột miệng. Ôi bà ơi, thời giờ không còn cái kiểu cha mẹ đặt đâu con ngồi đó nữa đâu bà ạ. Ông Đông nói đến đây thì thấy bóng dáng chị Hạ đang lùa trâu về. Theo sau lại có một người phụ nữ nữa, chắc là họ đến để mua đậu phụ. Ông bèn nói nhỏ với vợ. Thôi thôi, mình dừng chuyện này ở đây bà nhá. Con Hạ nó đang về kia kìa, kẻo nó nghe thấy nó lại buồn bà ạ. Nửa tháng trôi qua, kể từ ngày anh ba bước chân vào ngôi nhà này thì có mấy thành viên trong gia đình anh đều gặp mặt cả. Chỉ riêng Thu thì anh chưa gặp bao giờ thôi, vì cứ ăn tối xong Thu lại đạp xe đi học thêm, bởi năm nay là năm cuối cấp của cô. Anh cảm nhận ông Đông là một người rất thân thiện và cởi mở, nhưng bà Hoạt hình như lại là một con người khó gần thì phải. Còn cả hai vợ chồng anh Xuân thì niềm nở và xởi lởi. Là con gái nên chị Hạ thấu hiểu mẹ mình luôn. Mẹ chị mà đã yêu thích ai thì bà sẽ đưa người đó lên tận mây xanh, còn nếu không thì sẽ ngược lại. Trong chuyện yêu đương này, chị có linh cảm rằng mẹ không ủng hộ cho hai anh chị trở thành một cặp. Đôi lúc nghĩ về điều đó, chị lại cảm thấy lo lắng và thoáng có chút buồn, vì sợ rằng sẽ bị mẹ ngăn cản. Và rồi cái dự cảm đó đã thành sự thật. Cứ mỗi tối khi mà bóng dáng người con trai bên kia sông ngập ngừng nơi góc sân là lòng bà Hoạt lại cảm thấy bực dọc, miệng lẩm bẩm chỉ đủ mình bà nghe. Trời đất, cái thằng đáng ghét ấy nó lại sang rồi đó. Một tối cuối tháng mùa hạ, trời đen như mực, bên dòng sông lặng gió, chiếc đèn báo bão treo lơ lửng trên mái che hắt ra thứ ánh sáng vàng vọt thay trăng sao, giúp con thuyền nhỏ khua mái chèo sang ngang. Bước chân người trai trẻ dường như vẫn ngập ngừng trên lối vườn mới quen. Ánh điện sáng trong nhà lùa khỏi cửa ra nơi góc sân, như soi rõ từng cử chỉ dè dặt của anh. Ở góc độ ấy, anh đâu biết rằng trong gian bếp tối thui kia có một bà mẹ đang ném ánh mắt về chỗ anh đứng, miệng lẩm bẩm câu nói cũ. Trời đất, cái thằng đáng ghét ấy nó lại sang rồi. Người trai trẻ đặt bàn chân lên thềm hiên nhỏ hẹp. Tự dưng anh bỗng thấy tự tin hơn khi nãy, bởi bắt gặp bóng dáng người mình yêu từ gian buồng bước ra. Sau nụ cười của chị, anh ngồi vào vị trí cũ mọi ngày. Hai người họ nói chuyện với nhau rất nhỏ và dè dặt. Cốc nước chè vừa được chị rót ra đặt lên bàn trước mặt anh đã nguội dần. Nhờ ánh điện vàng hắt qua khe cửa, chợt thấy bóng dáng bà Hoạt ở ngoài khoảnh sân. Anh ba cất lời chào. Cháu mời bác vào nhà uống nước ạ. Bà Hoạt trả lời thái độ không thiện cảm. Mỗi một từ, mỗi một lời, bà còn kéo nó thêm dài ra. Vâng, không dám, mời anh. Nước nhà tôi thì tôi uống lúc nào mà chả được. Anh ba đỏ mặt, tự ái trong lòng, lờ mờ hiểu rằng bản thân mình không được hoan nghênh. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Nỗi niềm bến sông của tác giả Phạm Hiếu. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Sau khi nghe xong phần 1 bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé.
Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.